Dạ kính chào quý vị các bạn, hôm nay Coleman lại quay trở lại hiệu đàn Đức Ngân, lại tiếp tục đi mua một món quà cho một nhân vật của show diễn cuộc đời, đó là bạn Ngọc Thịnh. Năm nay đang có gì vui quá nè bà con cô bác ơi. Tiền mua đàn thì có, nhưng mà tiền mà đền cái kiến này chắc không có. Dạ chào cô. Dạ. Anh đi mua đàn hả? Anh mua đàn cho bạn Thịnh á. Cái bạn Ngọc Thịnh hôm bữa đó. Vậy hả? Hôm nay cô làm gì đây? Em đang tập cho các bé. Các bé hả? Dạy vâng, các bé của ấy để tập để cho đi diễn. Em mới năm nhất hả? Mới được chuẩn bị học kỳ 2 nè. Ủa sao con không chọn lại đàn nào con chọn là chọn tỳ bà vậy? Dạ, tại con thích nhạc cụ dân tộc hơn, với nó hợp với dáng con hơn. Tại vì là nghe cô dụ là cứ học tỳ bà đi auto sim. Không đúng, nữ giới mà ngồi ôm cái đàn tỳ bà thì thấy nó rất là Trông nó duyên dáng anh nhỉ. Đúng rồi, chứ mà cái đàn mà đưa đàn tỳ bà mà nam cầm thì nam ôm thì nó cũng hơi khác. Không, em thì em lại thấy nam ôm nó lại Không, đâu anh ôm thử coi. Anh ôm đi, một là anh bắt chân để anh có cái điểm tỳ. Đấy thì anh đặt vào thì là nó sẽ vững ở hai bên. Ủa con trai có đàn không? Trai có đàn này? Có chứ. Bây giờ khán giả thấy Coleman cầm cái đờn này nó có hợp không? Nhìn hợp mình trong bái sư. Hơi ngầu với nhìn thích, nhìn hay đấy, nhìn ngầu á. Ở đây thì cũng xin giới thiệu quý vị các bạn, đây là cô Thu Nghiêm mà hôm trước chắc là trong một vài cái video trước đó ở cái giao lưu ở Coleman Kitchen chắc chắn là quý vị các bạn cũng có gặp rồi. Thì hôm nay cũng là tình cờ thôi, đến đây để mua cây đàn tặng cho, mang ra Nha Trang để tặng cho bạn Ngọc Thịnh. Thì cũng tình cờ là gặp lại cô Thu Nghiêm, và cũng xin tiết lộ với các bạn luôn là trước đó là Coleman cũng đã mời cô Thu Nghiêm vào một tập của show diễn cuộc đời. Thật ra thì mình biết cô Thu Nghiêm là cũng thông qua chỗ chị Thúy hiệu đàn Đức Ngân. Thì mình thấy chị có chia sẻ trên cái trang cá nhân của chị các cái video của cô Thu Nghiêm á, mình thấy hấp dẫn quá. Và mình thấy cái cách cô đàn nó hoàn toàn nó không phải là truyền thống mà như ngày xưa, mà nó mang cái chất đương đại và rất là ngẫu hứng, rất bốc luôn. Mới nói thôi hay là mình mời cô tham gia. Trong cái show diễn cuộc đời thì cũng có rất nhiều nghệ sĩ bị khiếm thị rồi khuyết tật, nhưng bên cạnh đó cũng có những cái người mà âm thầm cống hiến cho âm nhạc. Ví dụ như là anh Hùng Hero, ví dụ như là thầy Trường ở trên Tây Nguyên. Thì mình cũng mong muốn là cái show diễn cuộc đời nó không có gói gọn lại chỉ là hướng đến toàn bộ là những cái nghệ sĩ khuyết tật hay là khiếm thị, mà mình muốn nó nhân rộng ra. Cô Thu Nghiêm là ở Hà Nội, là cô từ nhạc viện Hà Nội đúng không con? Rồi xong cô vào đây. Dạ. Trường thì là em cũng rất là may mắn là em có một thời gian để em về đoàn trong mối nhạc Việt Nam. Dạ. Thì em được theo học từ các sư phụ của em là những người rất là bây giờ là cái đa cái đề rất là giỏi. Dạ. Cuộc đời đi học mình được gặp những người thầy tốt thì chắc chắn là mình sẽ có một cái hướng tốt từ nhỏ. Sau đại học của nhạc viện Hà Nội thì em lại học về nghiên cứu văn hóa. Chính vì thế cái nhìn của em nó khác. Thì 2 năm đấy là em quan sát từ con người Sài Gòn đến ẩm thực Sài Gòn, thời tiết Sài Gòn, cái suy nghĩ, cái cách của các bé, thì em mới cảm nhận là mình phải đi một cái cách khác. Tức là các bé học em có thích nhưng mà chưa chạm đến trái tim. Em vẫn cảm thấy có một cái gì đấy nó cứ gợn trong lòng. Thiếu. Vâng, thiếu em vẫn cảm thấy nó chưa động được đến thật sự cái đam mê các bé. Thì đến khi em mới bảo là thôi bây giờ mình phải suy nghĩ khác đi, thì các em bảo là không, trước là mình đánh đàn cho mình, bây giờ mình phải đánh cho người ta khác nghe người cho mình. Bây giờ em chơi đàn là cho người khác nghe người cho em. Cho nên em chọn nhạc mà người khác muốn nghe. Em chơi khác hẳn, chứ xưa nay 10 mấy năm đào tạo là đánh truyền thống mà anh. Đúng rồi. Toàn những cái nhạc kiểu tác phẩm nhạc khí, rồi những cái mà chỉ có người trong nghề mang ra thi thố thì còn nghe biết là cái tác phẩm này nó hay chỗ nào, nó khó chỗ nào. Nhưng mà người bình thường người ta không muốn nghe, người ta muốn nghe một cái gì nó dễ nghe hơn. Thì chính vì cái điều đấy em bảo là đến khi em chơi những cái bản nhạc mà người ta muốn nghe chứ không phải là em nghe, mà em chơi cho người khác nghe, thì
mọi người đón nhận hoàn toàn là các bé. Rồi hôm nào đấy lúc cô bài này đang hit này, cô cover bài này đi, con thích bài kia, hoàn toàn là em làm theo các bé và em làm theo cả con em. Và cái mà quan trọng là các bé này học cũng thấy cô ơi đánh nhạc cổ đau tay này kia, bảo con muốn đánh nhạc mới hay con phải học nhạc cổ. Em dụ nhỏ mọi người bảo như thế này mất gốc rồi, hoàn toàn bây giờ các bạn khi các bạn không thích thì các bạn quay lưng hoàn toàn có gọi các bạn vào đâu. Bây giờ mình phải làm cái các bạn thích, mình dụ nó đã, dụ để cho các bạn chơi cái nhạc không thật. Đây là em phải nói thực tế là dụ các bạn thích cái này đã, thích rồi học rồi thì lúc đấy mình bắt đầu mình mới lái. Bởi vì em vẫn làm rất nhiều bài dân ca và em phối mới, em vẫn thiên về tức là em chơi những cái nhạc cho người khác nghe, nhưng bên cạnh đấy em vẫn cài vào để em bắt đầu em phối những cái bản dân ca thuần Việt của mình, nhưng em làm nó mới lên, nó mang những cái âm hưởng thời đại hơn để các bạn trẻ các bạn nghe bạn thích hơn. Đúng rồi. Chúng ta là nhà đào tạo, chúng ta phải nghĩ mọi cách nào đó để truyền lửa lại cho các lứa trẻ. Bây giờ mình đang làm cho cây đàn tỳ bà Việt Nam. Rất nhiều người ở trong này, cũng nhiều người thích tỳ bà Trung Quốc mà họ nhầm lẫn rất là nhiều. Thế là em mới có một cái bài gọi là giới thiệu cơ bản về cây đàn tỳ bà trên cái kênh riêng của em. Nhưng mà cái cơ bản là có những cái điểm khác như thế nào? Mình ngắn gọn. Cơ bản ngắn gọn là cây đàn Trung Quốc là cái phím của họ là chromatic, phím nó dày và cái phím nó bè, nó sát ra phía ngoài này. Còn Việt Nam mình thì nó mềm mại hơn và dây đàn của mình là dây cước phím đông, còn của họ là dây sắt. Em thì em chỉ thấy là cái cây đàn Trung Quốc nó cũng rất là hay, nhưng mà nó hay và nó phù hợp với người Trung Quốc. Còn cái cây đàn của mình là nó hợp với người của mình. Vấn đề là cái đàn của Việt Nam, tại sao gọi là Việt Nam, nó dùng với người Việt Nam mà. Đúng rồi. Nó mềm mại hơn, và cái mà em khẳng định là đàn Trung Quốc không thể đánh được dân ca Việt Nam. Và đến bây giờ thì đúng là học trò Leo và tỳ bà đông lắm. Quý vị các bạn, mình tin chắc rằng nếu mà chúng ta biết kết hợp giữa truyền thống và đương đại thì chắc chắn là với cái kho tàng văn hóa, cái kho tàng âm nhạc của dân tộc Việt Nam mình dư sức để chúng ta khẳng định trên cái bản đồ âm nhạc thế giới. Xin được chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình Show diễn cuộc đời. Chương trình Show diễn cuộc đời do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty Color Entertainment thực hiện với sự đồng hành của hai nhãn hàng Colorman Fashion và Colorman Foodmart. Chương trình Show diễn cuộc đời được phát sóng vào lúc 20 giờ 25 phút tối thứ Tư hàng tuần trên HTV7. Và đây thì Colorman xin được phép giới thiệu nhân vật chính của ngày hôm nay xuất hiện. Đó chính là cô Thu Nghiêm. Có thể là cô Nghiêm Thu, nhưng mà mình đã quen gọi cô với cái tên trên Facebook là cô Thu Nghiêm rồi, giờ cũng biết là đúng hay sai nữa. Dạ, xin mời cô Thu Nghiêm. Dạ, chào cô. Thu Nghiêm cũng là Thu mà Nghiêm Thu cũng là Thu ạ. Chương trình Show diễn cuộc đời thì ngoài cái việc là mình giới thiệu đến quý vị các bạn những cái tài năng, những cao thủ ẩn danh, thì mình còn mong muốn rằng Show diễn cuộc đời là một cái sân khấu dành cho những người hết sức là đam mê và cống hiến cho cái nền âm nhạc dân tộc, đặc biệt là nhạc cụ dân tộc. Và trong cái buổi gặp gỡ đầu tiên nó cũng rất là ngẫu nhiên thôi. Cũng tại ở cái nơi này cô Thu Nghiêm đi với một số người bạn đến đây thì thực sự là mình rất là bất ngờ với cái ngón đàn tỳ bà của cô. Rồi trao đổi qua lại thì mình thấy cái tình cảm của cô dành cho cái đàn tỳ bà nó quá lớn. Tự nhiên mình thấy cô ôm cái đàn mà cô đánh mà theo cái phong cách của đương đại, nó rất là đặc biệt. Và mình ngỏ lời mời cô thì lúc đó cô cũng không có nhận, nhưng mà rồi cuối cùng thì cô cũng nhận. Chắc có lẽ là xin cô một ít ý kiến để giới thiệu với khán giả là cuối cùng vì sao là cô vẫn chấp nhận cái lời mời của Colorman để đứng lên sân khấu này để thực hiện một lần show diễn cuộc đời để giới thiệu cái tỳ bà Việt đến với công chúng. Thực ra thì ban đầu em không nhận, bởi vì em xem em thấy hình như là để dành cho những người cần nhiều cái sự giúp đỡ của cộng đồng nhiều hơn thì em đã từ chối. Thế nhưng anh cũng giải thích là đây là cái sân để dành cho những người có tài năng mà không có cơ hội để
có sân khấu riêng cho mình. Và em cũng suy nghĩ lại và em cũng nghĩ rằng là cái cây đàn tỳ bà nó mới với người Việt Nam rất nhiều. Bởi vì sao? Bởi vì nó không tiếp cận với người Việt nhiều. Bọn em vẫn nói với nhau là cây đàn này nó bị thiệt thòi. Và đây cũng là cơ hội để em được thỏa sức mình và được đem cây đàn được gần hơn với cả khán giả Việt Nam ạ. Và cũng là một cơ hội để các học trò của em với tên gọi là nhóm Tỷ Việt là được biểu diễn, các em cũng được đứng lên trên sân khấu. Thưa cô thì cô có thể chia sẻ là cô làm quen với cây đàn tỳ bà từ lúc nào? Em được học tỳ bà từ khi có 6 tuổi thôi. Khi mà em học cây đàn tỳ bà này thì gần như lúc đấy em bé quá, em chưa biết thích nó. Tất cả mọi người thử ngồi thẳng lưng và giơ tay như thế này 5 phút thôi, xem có mỏi không ạ? Rất là mỏi. Và với một cái đứa trẻ mới 6 tuổi, 7 tuổi như thế thì cực vô cùng luôn. Nhưng mà rồi dần dần em cảm giác như là cây đàn nó chọn mình chứ không phải mình chọn cây đàn. Thực sự cái điều làm cho Colorman cảm thấy là rất là quyết tâm để thực hiện một cái tập Show Diễn Cuộc Đời với cô Thu Nghiêm là nó có một cái lý do. Bởi vì hầu hết bây giờ các bạn trẻ mà đi học á, thì Colorman nghĩ là các bạn sẽ nghĩ là nếu mà đến với nhạc cụ dân tộc là đánh tất cả những cái bài cổ truyền hay gì đó. Còn cô thì cô đưa được cái hơi thở đương đại vào trong cái đàn của cô, và cái phong cách biểu diễn nó cũng rất là hiện đại. Mình rất là thích. Và mình nghĩ rằng nếu mà mình làm một tập cho cô thì lập tức là kết hợp dân gian với đương đại chính là một cái yếu tố mà giúp cho các bạn trẻ, các thế hệ trẻ ngày nay quay trở lại với cái nhạc cụ dân tộc của quê hương mình. Chính vì vậy đó cũng là một cái lý do mà Colorman bằng mọi giá phải mời cô đến đây cho bằng được. Kính thưa quý vị khán giả, thì như quý vị khán giả cũng biết rồi, cái chương trình Show Diễn Cuộc Đời là có rất nhiều trường hợp là nhận được sự ủng hộ của quý bà con cô bác. Nhưng mà ngày hôm nay thì cái nhân vật của chúng ta có một cái điểm đặc biệt. Chắc là cũng xin hỏi cô Thu Nghiêm, mà cái này là mình cũng đã giới thiệu rồi, tức là hôm nay nếu như toàn bộ cái sự ủng hộ đối với Show Diễn Cuộc Đời thì cô dự tính là sẽ dùng cái số tiền đó để làm gì? Em quyết định là toàn bộ cái số tiền đó em dùng để đầu tư phát triển cho cây đàn tỳ bà Việt Nam. Cái số tiền mà mọi người đóng góp ấy, đối với em ấy, với em nó giá trị nó rất là lớn. Em rất là cảm động bởi vì cái số tiền đấy là mọi người cảm thông với em. Mọi người cảm thông và mọi người muốn đồng hành cùng em, chia sẻ cái khó khăn cùng em và hiểu cái nghề nhà giáo của bọn em. Tại sao em nhiều tâm tư em nói lên, không phải là em nói cho cá nhân em, mà em nói cho tất cả những người đang làm nghề như em. Cái trọng trách của mình là đang nuôi dưỡng cái văn hóa truyền thống. Thời đại 4 này, ai cũng muốn làm kinh tế, mình phải kiếm được nhiều tiền, cuộc sống mình nó phải no đủ. Em cũng muốn chứ, nhiều lúc muốn làm kinh tế lắm, thế nhưng tại sao đến bây giờ em vẫn bên cây đàn? Bởi vì em nghĩ mãi rồi thì em lại nhớ đến lời một bài hát là ai cũng chọn việc nhẹ nhàng, gian khổ biết dành phần ai. Kính thưa quý vị và các bạn, một trong những cái hay của nhạc cụ dân tộc chính là âm thanh của nó rất là đẹp. Khi chúng ta nghe một cái màn trình diễn nào đó của nhạc cụ dân tộc thì chúng ta thường có cảm giác như là được nhìn thấy cả một cái bức tranh đầy màu sắc của quê hương mình. Và chính vì ý nghĩa đó mà tiếp theo đây thì Colorman xin mời quý vị và các bạn chúng ta về với xứ Huế một mơ qua tiết mục hòa tấu của nàng thơ xứ Huế với tỳ bà của cô Thu Nghiêm và sáo trúc của bạn Dương Khả Vi.
Bây giờ mời quý vị và các bạn đến với một tiết mục nữa, nữ ca sĩ áo hồng mà rất là xinh đẹp. Dạ, xin giới thiệu đến quý vị các bạn ca sĩ Diệu Ly. Ai thuộc bài này thì có thể hát cùng Diệu Ly nhé. Nàng như một đóa hồng phai hương sáng nghèo hòn theo những ngày dài, cùng tình đi qua trong em mang bao tiếc nuối trái tim vỡ tan, nhặt lại từng cánh rụng rời, nàng vẫn thiết tha cho chính đời mình, vì người em yêu đã nói dung nhan tuyệt vời nhất thế gian là em. Khi em như hoa nhạt màu, anh quên khi ta có nhau, những phút ân ái lần đầu cho tim càng thêm nhói đau. Cánh hoa tàn dưới chân nàng là cả tuổi xuân rơi theo môi tình, sương rơi trên cánh lụa hồng, hay nước mắt em ngóng trong mong tình sẽ đến một lần bên em để thôi nhớ mong. Cánh hoa tàn dưới chân nàng là cả tuổi xuân rơi theo môi tình, nàng không một mình. Chẳng còn lại chút hồn nhiên, ánh mắt của nàng chất chứa muộn phiền, vì đời đâu như trong mơ để lại bơ vơ nỗi đau. Nhưng em hẹn nhau nơi cuối cuộc đời, sẽ có với nhau giây phút tuyệt vời, vì đời đâu như trong mơ để lại bơ vơ nỗi đau. Mình em khi em như hoa nhạt màu, anh quên khi ta có nhau, những phút ân ái lần đầu cho tim càng thêm nhói đau. Cánh hoa tàn dưới chân nàng là cả tuổi xuân rơi theo môi tình, sương rơi trên cánh lụa hồng, hay nước mắt em ngóng trong mong tình sẽ đến một lần bên em để thôi nhớ mong. Cánh hoa tàn dưới chân nàng là cả tuổi xuân rơi theo môi tình, nàng không cho mình. Sương rơi trên cánh lụa hồng, hay nước mắt em ngóng trong mong tình sẽ đến một lần bên em để thôi nhớ mong. Cánh hoa tàn dưới chân nàng là cả tuổi xuân rơi theo ngày tháng. Sương rơi trên cánh lụa hồng, hay nước mắt em ngóng trong mong tình sẽ đến một lần bên em để thôi nhớ mong. Cánh hoa tàn dưới chân nàng là cả tuổi xuân rơi theo môi tình, nàng không một mình. Buổi tối hôm nay em Diệu Ly rất là
cảm thấy hạnh phúc và vui khi mà được đứng trên sân khấu với một người nghệ sĩ. Cô Nghiêm Thu, chưa bao giờ trong cuộc đời em được đứng trên sân khấu hát với một người nghệ sĩ đa dân tộc, và em rất cảm ơn chương trình Show Chuyện Cuộc Đời đã mang tới cho em được một cảm xúc là thăng hoa trên sân khấu. Cảm ơn mọi người rất nhiều và cảm ơn cô ạ. Chúc cô có một buổi tối và có một show diễn thật là hạnh phúc cũng như là nhiều điều tuyệt vời ạ. Và bây giờ thì mời quý vị các bạn đến tới tiết mục kế tiếp với ca khúc Thuyền Mộng, biểu diễn cô Thu Nghiêm cùng với bạn Trần Trung đàn bầu và Hồng Hà violon. Hiện tại ngồi phía bên tay trái của Coleman thì có hai bé đây, bé gái là Phạm Hà Vi, còn bên bé trai là Phạm Chí Cường. Hai bạn nhỏ này chính là con của cô Thu Nghiêm. Tụi con có thường đi dự những cái buổi biểu diễn của mẹ hay không? Dạ thi thoảng thôi ạ, tại vì các show diễn của mẹ đi vào những cái buổi mà bọn con đi học, thời gian đấy bọn con phải học bài, chờ mẹ về rồi ăn cơm chung với hai đứa, nên là không có thường xuyên được xem mẹ biểu diễn như này ạ. Hôm nay con thấy mẹ làm sao? Dạ hôm nay mẹ đẹp ạ. Chứ bình thường mẹ không có được đẹp lắm hả? Dạ không phải,
mà là hôm nay mẹ đẹp hơn mọi khi. Bình thường mẹ ở nhà mẹ xinh rồi, nhưng mà hôm nay lên sân khấu mẹ xinh hơn nhiều lần. Hiện tại giờ con đang học cái gì? Dạ, hiện tại con đang học thanh nhạc nhạc nhẹ tại trường nhạc viện thành phố ạ. Vậy chắc chú nghĩ lớn là con nên có lớn lên hát một bài ngẫu hứng với mẹ được không? Cái này thì con cũng không biết, tại con hơi ngại. Mẹ thì thường phải đi dạy nè, rồi phải lo cho học trò rồi bài vở. Như vậy hai đứa con ở nhà thì tụi con có buồn không Cường? Nhưng cũng buồn kiểu bình thường. Buồn kiểu bình thường là buồn sao? Em buồn kiểu hơi buồn thôi, nhưng mà không buồn quá. Rồi thường là mẹ đi dạy mấy giờ mẹ mới về? Em con biết là thường khuya. Vậy là hai chị em phải chăm lo cho nhau. Vâng. Mà buồn thường thôi. Dạ, kính thưa quý vị khán giả, thì trò chuyện ngắn với Hà Vi và Chí Cường thì thật ra cũng để chia sẻ với quý vị các bạn là công việc thì ở nhạc viện cũng như đào tạo, lo cho các em học trò. Và chính vì vậy thời gian của cô cũng rất là ít dành cho hai cháu. Tất cả là hướng đến cái sự nghiệp âm nhạc cho các thế hệ trẻ mai sau. Bây giờ thì mời quý vị các bạn chúng ta cùng đến tiết mục kế tiếp. Cô Thu Nghiêm sẽ cùng trình diễn với dàn học trò Tỳ Bà Việt của mình.
Không biết là từ lúc nào thì nhóm Tỳ Bà Việt được thành lập và đến nay là thời gian được bao nhiêu lâu rồi cô? Tỳ Bà Việt là thật sự là rất là mới á. Em mới thành lập năm ngoái trước Tết. Vì bên mình thay đổi kế hoạch đúng không anh? Thì báo trước em đúng 10 ngày. Và em vội vàng gọi các con đến. Các con có quyết tâm không thì cô trò mình cùng cố gắng. Gần như chủ nhật nào cô trò cũng phải tập, bởi vì các bé không thể nghỉ các môn khác được. Cái giờ nghỉ trưa ăn trưa là cái giờ tập của cô trò. Và ngày chủ nhật là ngày nghỉ của các bé cũng đến trường để tập cho kịp cái chương trình này. Bản thân cô còn phải suốt ngày phải xin với cả các em là thôi đợt này mẹ bận quá, các con thì mẹ có thể chăm các con sau cho mẹ nợ, mẹ chịu. Bây giờ các chị cần mẹ hơn thì nhường mẹ cho các chị. Tự nhiên bên đây tụi con xúc động như vậy. Dạ tại vì con là lứa đầu học trò của cô. Con chứng kiến hết cái quá trình mà cô phải gian lao vất vả với tụi con, kiểu từng giây từng phút luôn. Mỗi lần mà kiểu lúc đầu tụi con cũng nản, tại vì tập mà cứ đồ để mì đấy, nó chán lắm. Là cô cũng phải động viên tụi con rất mà tôi phải nhắn tin đi học đi con. Nhiều khi không dám trả lời cô luôn á. Mà con cảm thấy rất là tự hào khi được là lứa đầu học sinh của cô. Bạn này thì lại có một vấn đề khác là khi thi lớp 12 thì thi đại học cái 1 đỗ 3 trường luôn. Và bé mất 1 kỳ để nhập học và loay hoay mất luôn thêm kỳ đấy là không học nữa. Xong cuối cùng con đến lớp bảo cô thôi con quyết định rồi, con bảo lưu bên kia cái đàn con sợ bỏ lâu tay nó cứng rồi, con không làm lại được nữa. Tức là bạn quả quyết như thế thì em lại càng khâm phục bạn hơn. Trò em bạn nào cũng có vấn đề học nó không được trọn vẹn. Giờ chứ hỏi con là giờ con yêu Tỳ Bà tới mức nào, con sẽ gắn bó với Tỳ Bà tới lúc nào? Con nghĩ là con không có bỏ cô con được. Dạ. Rất là xúc động thưa quý vị các bạn. Coleman cũng hy vọng rằng là tụi con tiếp tục nuôi dưỡng cái đam mê với cái đàn Tỳ Bà và cùng với cô làm sao mà đưa cái phong trào Tỳ Bà Việt đến với công chúng ngày 11 nhiều hơn. Ở phần đầu chương trình này Coleman cũng hay nói là cái cách của cô Thu Nghiêm kết hợp giữa dân gian và đương đại nó rất là đặc sắc. Và mình cũng đã nghe cô đánh những cái bài mà hit của giới trẻ. Thì với một số bài nhạc trẻ thì mình cũng không biết nhiều đâu, nhưng mà các bạn trẻ trong cái ekip của Coleman các bạn thích lắm. Và chính vì vậy thì ngày hôm nay mời quý vị các bạn chúng ta cùng nghe ca khúc Hết Thương Cạn Nhớ với phần trình bày của cô Thu Nghiêm.
Và để liên tục chương trình ngày hôm nay thì mời quý vị các bạn chúng ta đến với một giọng hát đang rất được chờ đợi, đó là ca sĩ Hồ Trung Dũng. Kính thưa quý vị, trước khi hát thì cho Dũng chia sẻ chút xíu thôi. Thực sự nãy giờ ngồi xem thì Dũng cảm thấy là rất là cảm động. Dũng cảm động bởi vì là có rất nhiều người xung quanh chúng ta rất là im lặng, họ rất là thầm lặng và họ làm những cái sứ mệnh mà lẽ ra rất nhiều người phải cùng làm. Khi mà chị nói rằng là cái đàn tỳ bà đến với chị cũng như là số ông trời đưa xuống thì Dũng thực sự tin là như vậy. Dũng đọc trong cuốn sách có một điều Dũng thấy rất là tâm đắc, đó là ông trời không bao giờ giao trách nhiệm to lớn cho những người không có khả năng. Thì nếu cho Dũng chọn một điều để cầu chúc cho chị thì Dũng rất mong là dù có những khó khăn thì chị luôn luôn giữ được tình yêu đó, bởi vì chính tình yêu đó nó sẽ nhân rộng lên thành tình yêu của rất nhiều bạn học trò của chị. Mời mọi người hãy cùng lắng nghe một cái sự kết hợp lần đầu tiên của chị và Dũng, bài hát Người yêu dấu ơi. Mời quý vị cùng lắng nghe. Lặng nhìn hàng cây lá thu rơi vàng, chợt nghe trong cơn gió dường như có tiếng ai đang hát thầm. Mưa hắt hiu lạnh cắm buốt tâm hồn, từng hạt mưa rơi trên ghế đá nơi tôi ngồi, tựa ai không cho tôi. Người yêu dấu ơi, sayonara, nói câu chào nhau mãi mãi chia lìa, mà ngỡ đâu chỉ là mơ. Vẫn còn đây ánh mắt trao nhau, vẫn là đây câu hứa chẳng sao. Mới hôm qua thôi mà dấu yêu đã phai nhòa. Mùa lặng trôi, thu đến thu úa tàn, một ngày lại qua, hoàng hôn đang vút tắt, tôi vẫn ngóng chờ. Bao bước chân người đi, mỏi đi tìm hoài niệm xưa, chỉ để thấy dưới đôi chân mình ngàn chiếc lá đã khô. Bàn tay tôi trong đêm này, để xa búa thôi về đây, để được thấy ánh mắt ấy thơ ngây, và được đắm trong tiếng hát mê say. Vẫn như chưa xa rời, tình vẫn sáng như sao trời. Người yêu dấu ơi, sayonara, nói câu chào nhau mãi mãi chia lìa,
vẫn là đây câu hứa chẳng sao, mới hôm qua thôi mà dấu đã phai nhòa. Cũng được biết là Dũng là giảng viên tiếng Đức ở trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, đúng không? Thì hiện tại giờ Dũng còn tiếp tục công việc giảng dạy không? Dũng đi dạy thật ra còn lâu hơn đi hát. Dũng đi hát đến giờ thì khoảng hơn 10 năm, nhưng mà đi dạy thì đã được 17 năm rồi. Mặc dù bây giờ thì đi dạy không còn nhiều thời gian nữa vì nghề chính của Dũng thì vẫn là đi hát. Nhưng mà Dũng năm ngoái vừa mở một cái trường tiếng Đức riêng của mình. Và khi mà nghe chị chia sẻ về cái sự thiệt thòi của âm nhạc dân tộc là một, rồi thiệt thòi trong âm nhạc dân tộc thì cả thiệt thòi của tỳ bà so với lại đàn tranh hay là sáo mọi người biết nhiều hơn, thì Dũng cảm thấy rất là đồng cảm. Bởi vì tiếng Đức của Dũng cũng vậy, mọi người hỏi ủa sao không chọn tiếng Anh đi, chọn tiếng gì mà thật nhiều người học để kiếm tiền nhiều, mà chọn cái tiếng mà nó ngách dữ vậy. Nhưng mà đối với Dũng thì mỗi thứ nó có một cái hay riêng của nó, một cái sứ mệnh riêng của mỗi người, và Dũng hạnh phúc khi được làm những cái gì mà mình cảm thấy đam mê. Cảm ơn Hồ Trung Dũng rất nhiều. Bây giờ thì mời quý vị các bạn chúng ta cùng đến với một ca khúc. Và ca khúc này thì và mình cũng rất thích hát bài này. Những cái lúc mà mình liều liều á, lúc mà mình say say thì mình sẽ hát bài này. Ca khúc Anh Còn Nợ Em, một sáng tác của anh Bằng. Anh còn nợ em công viên ghế đá, công viên ghế đá, lá đổ chiều em, và còn nợ em dòng xưa bên cũ, dòng xưa bên cũ, con sông êm đềm. Anh còn nợ em chim về núi nhà, trời mưa mưa đêm, trời mưa mưa đêm. Anh còn nợ em nụ hôn vội vàng, nụ hôn vội vàng năm trôi qua rèm. Anh còn nợ em, con tim bối rối, con tim bối rối. Anh còn nợ em, anh còn nợ em cuộc tình đã lỡ, cuộc tình đã lỡ. Anh còn nợ em. Oh
trời mà mưa đêm, trời mà mưa đêm. Anh còn em nụ hôn vội vàng, nụ hôn vội vàng đang trôi qua rèm. Anh còn nợ em, con tim bối rối, con tim bối rối. Anh còn nợ em và còn nợ em cuồng tình đã lớn, cuồng tình đã lớn. Anh còn nợ em, anh còn nợ em, anh còn nợ em, anh còn nợ. Chắc có lẽ là tất cả quý vị các bạn đang xem cái chương trình qua livestream của Colorman trên kênh YouTube và Facebook, và chúng ta cũng đã chứng kiến những cái khoảnh khắc rất là xúc động. Mỗi một tập của show diễn cuộc đời nó đều có những cái màu sắc khác nhau, và ngày hôm nay thì nó không đơn thuần là một cái buổi trình diễn nghệ thuật, mà trong đó thì mình nghĩ Colorman nghĩ rằng một cái điều rất là đáng quý đó là tâm huyết của một người thầy đối với cái bộ môn tỳ bà. Và Colorman cũng mong rằng chúng ta cùng với cô Thu Nghiêm ủng hộ cho cô Thu Nghiêm để phát triển tỳ bà Việt Nam. Thì hôm trước trong các cái video quay trên YouTube cũng rất nhiều khán giả có một cái yêu cầu đề nghị là có một cái phần giao lưu giữa cô Thu Nghiêm với lại anh Thanh Điền và Ngọc Thịnh, bài Tây Du Ký Tây Lương Nữ Quốc. Chính vì vậy thì ngày hôm nay thì cũng xin có một cái sự kết hợp thể theo lời yêu cầu của rất đông đảo khán giả.
Thưa quý vị các bạn, và bây giờ thì mọi người các bạn chúng ta quay trở lại với cô Thu Nghiêm và nhóm Tỳ Bà Việt, nhạc phẩm Dáng Em Lụa Là, sáng tác của Lương Bằng Quang.
Dạ thưa cô, đây là trên tay Colorman là 5 triệu của chương trình và 1.050.000 của bà con ở đây ủng hộ. Dạ nó cũng không lớn lao gì, nhưng mà mình nghĩ nó là cái tình cảm giống như cô nói lúc đầu. Còn lại thì cái số tiền của quý mạnh thường quân từ phương xa gửi đến là 32.575.000 thì sẽ chuyển khoản vào tài khoản của cô. Mình nghĩ rằng tổng cộng ngày hôm nay cùng với chị Thúy Hiệu Đàn Đức Ngân nữa thì đâu đó cái tổng số tiền mà ủng hộ cho cái chương trình của cô Thu Nghiêm ngày hôm nay là đâu đó khoảng 42-43 triệu. Dạ thì con số này thật sự nó cũng không phải là quá lớn lao, nhưng mà hy vọng cũng đóng góp một cái phần nào đó cho cái quỹ phát triển Tỳ Bà Việt của cô Thu Nghiêm. Thật sự là em cũng không biết nói gì vào cái giây phút này ạ. Bởi vì thật sự là em rất là xúc động. Dạ, một lần nữa em xin gửi tới tất cả các quý vị có mặt tại sân khấu ngày hôm nay và quý khán giả ở xa xem online một lời cảm ơn chân thành nhất từ tận đáy lòng của em ạ. Kính thưa quý vị các bạn, chương trình Show Diễn Cuộc Đời do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty Color Entertainment thực hiện. Chương trình Show Diễn Cuộc Đời được phát sóng vào lúc 20 giờ 35 phút tối thứ Tư hàng tuần trên HTV7. Và bây giờ thì Colorman xin chào tạm biệt quý vị và các bạn và hẹn gặp lại quý vị và các bạn ở tập Show Diễn Cuộc Đời vào tuần tới. Xin chào tạm biệt. Nói đi cho tôi một lời rằng nghề sướng ca tôi không lạc loài. Ta ơn người phần tâm tôi muốn kiếp vương tơ cho đời vui. Người nói đi cho tôi một lời rằng nghề sướng ca tôi không lạc loài. Ta ơn người phần tâm tôi muốn kiếp vương tơ cho đời.